Top 4 bộ phim truyền hình cổ trang tình cảm của Triệu Lộ Tư và Trương Thiên Ái. Hôm nay, tôi muốn giới thiệu với các bạn những bộ phim truyền hình cổ trang ngọt ngào mà bạn sẽ xem không bao giờ chán. Không chỉ có những thăng trầm trong cốt truyện mà còn có dàn diễn viên toàn sao, nhân vật nào cũng đầy hấp dẫn. Mỗi bộ phim giống như một tác phẩm nghệ thuật được dệt cẩn thận, khiến người xem muốn nhiều hơn nữa. Cái nào là sở thích của bạn? 1. Mặc dù 6 thiếu gia trong phim Cung điện đào hoa không phải là con trực cũng không phải con trưởng, nhưng họ dựa vào trí tuệ và sự kiên trì của mình trong cuộc đấu tranh phức tạp ở Đông Cung để giữ thái độ khiêm tốn và nhẫn nhịn, che giấu bản thân sự sắc bén với cơ thể yếu đuối của họ. Bai Jing, người đóng vai anh, là người duy nhất trong số nhiều ngôi sao nhờ khuôn mặt thanh tú và tỷ lệ thanh tú. Bộ quần áo trắng đơn giản và thanh lịch thể hiện khí chất thư mộng và tao nhã. Đặc biệt là nốt ruồi dưới mắt phải, giống như một nét hoàn thiện, giống như một nét chấm phá. Một nhân vật bước ra từ một cuộn giấy cổ. Khi cốt truyện phát triển, sau khi hồi phục, anh ta buộc tóc đuôi ngựa cao và mặc chiếc áo sơ mi đỏ rực. Phong thái anh hùng và tháo vát của anh ta khiến tất cả các cao thủ tứ xuyên phải lòng anh ta ngay từ đầu. Thị giác 2. Love in the Moon and Sky là một bộ phim lấy bối cảnh thế giới giả tưởng huyền bí của phương Đông và khám phá sâu sắc bản chất của văn hóa truyền thống Trung Quốc. Nó kể về vòng luân hồi của số phận, nhân quả của thiện và ác, sức mạnh của tình yêu sâu sắc và sự tha thứ. Trong sự đan xen giữa yêu và ghét, các nhân vật chính giải thích thiên tính của những người bình thường ngoài thế giới phàm trần. Họ tuân thủ hòa bình, phản đối chiến tranh, sử dụng tình yêu như một mối ràng buộc, vượt qua ranh giới chủng tộc và thể hiện lòng dũng cảm thách thức chính quyền mà không sợ hãi. Trong số đó, tình yêu mang ý nghĩa thực sự của sự bình đẳng và tôn trọng. Các nhân vật biết cách cân bằng giữa trách nhiệm và tình cảm. Không chỉ gánh vác số phận mà còn biết trân trọng những người trước mặt. 3. Quần áo rồng đội vương miện là bộ phim truyền hình hài hước, huyền thoại khắc họa hành trình thăng tiến ngọt ngào trong cung điện dưới một góc nhìn độc đáo. Nhân vật chính đương đầu với những cuộc đấu tranh phức tạp trong cung điện một cách hóm hình và hài hước. Tuy có địa vị thấp kém nhưng cô ấy rất ngoan cường và chiếm được tình cảm của mọi người bằng sự quyến rũ độc đáo của mình. Câu chuyện tình yêu trong vở kịch không chỉ giới hạn ở việc tranh giành quyền lực mà đầy ấm áp, hài hước, khiến người ta cảm nhận được sức mạnh của tình yêu đích thực trong tiếng cười. Cảnh nào cũng ngọt ngào như quả đạn pháo bọc đường khiến người xem không ngừng nghỉ. Đối với những thiết kế quần áo dám thách thức quy ước, chúng ta cũng có thể đánh giá cao chúng với thái độ hòa nhập. Xét cho cùng, chúng thường là những biểu hiện độc đáo của sự đổi mới và nghệ thuật. Nếu một chương trình có thể thu hút sự chú ý chỉ dựa vào những bộ trang phục kỳ quặc, thì nó có thể có sức hấp dẫn sâu sắc hơn đang chờ được khám phá. Khi cốt truyện dần hé lộ những cay đắng, giằng co ban đầu, dường như đã chạm sâu vào cảm xúc của khán giả. Chúng tôi hiểu rằng đây là tác phẩm đòi hỏi sự cống hiến hết mình của chúng tôi. 4. Truyện Tin đồn Chen Chien Chien là một truyền thuyết xa xưa được tạo ra bằng công sức của nhà biên kịch tài năng nhưng xấu số Chen Xiao Chien. Ban đầu dự định khởi đầu suôn sẻ nhưng bộ phim lại gặp khủng hoảng do sự phân tích sâu sắc của ngôi sao Hàn Quốc về những cảnh quay tình cảm. Đối mặt với những thất bại, Chen Xiao Chien bùng cháy trong ngọn lửa không muốn thừa nhận thất bại. Vô tình du hành vào kịch bản của chính mình và biến thành công chúa thứ 3 gây tranh cãi của thành phố Hoa Duyên. Số phận của cô đáng lẽ phải kết thúc ở tập thứ 3. Trong thế giới phi lý này,
chen chiên dấn thân vào cuộc phiêu lưu chuộc lỗi với tư cách là một nhà biên kịch để sinh tồn. Cô chuyển động giữa sự bướng bỉnh của Hàn Thạc, chủ nhân thành phố trẻ tuổi và nhân vật hoàn hảo của Si Xuê Pei Heng, và trải qua một hành trình tình yêu không theo lẽ thường. Cô không chỉ học được cách yêu mà còn thăng hoa trên con đường trưởng thành. 02. Ngôi sao rực rỡ, Triệu Lộ Tư đã làm tăng sự kỳ vọng, nhưng Hun Yêu Mổ Ngáo còn xuất sắc hơn và giành được vô số người hâm mộ. Thị trường phim truyền hình mùa hè năm 2022 rất sôi động. Nhiều bộ phim truyền hình đã trở nên nổi tiếng trước khi phát sóng. Trong số đó, phim truyền hình nông thôn Hạnh Phúc Vạn Nhà do Triệu Lệ Dĩnh đóng chính chiếm vị trí dẫn đầu. Đứng đầu danh sách phim truyền hình được yêu thích 11 ngày liên tiếp, với điểm đa bần là 7,3. Mặc dù có thành tích xuất sắc, nhưng vẫn có một khoảng cách nhất định để trở thành một bộ phim truyền hình ăn khách. Nó chưa tạo nên làn sóng xem phim truyền hình toàn quốc như In The Wall vào đầu năm 2022. Năm 2022, The Star được thông báo lịch chiếu một ngày trước khi phát sóng một cách bất thường. Hầu như không có thời gian khởi động và có vẻ không mấy lạc quan. Nhưng ngay khi bắt đầu phát sóng, nó đã phản công như một con ngựa đen, vượt qua Hạnh Phúc Vạn Nhà, và đứng đầu trong danh sách được yêu thích. Đồng thời, cũng có những cuộc thảo luận rất sôi nổi về cốt truyện, nhân vật và diễn viên của bộ truyện. Cơn sốt này khiến mọi người muốn tìm hiểu. Triệu Lộ Tư đã sử dụng khả năng diễn xuất tuyệt vời của mình để thể hiện một cách sinh động thế giới nội tâm của những đứa trẻ bị bỏ lại. Vẻ ngoài của cô ấy vừa bất bình vừa có ý chí mạnh mẽ. Cô ấy trông giống như một tay chơi nhưng thực chất lại là người chu đáo, can đảm và có chiến lược. Mỗi suy nghĩ nhỏ đều khiến người ta cảm nhận được sức hấp dẫn riêng của nhà vui. Những biểu tượng cảm xúc thần thánh và những cảnh thời sự thú vị của Triệu Lộ Tư đã thu hút tôi trở thành fan. Sau khi xem một lượt 12 tập, tôi đã trở thành fan của hình ảnh cô nàng hổ phách của cô ấy. Ngoài ra còn có một gương mặt quen thuộc với chúng ta. Cô ấy trở nên nổi tiếng với vai diễn Lim Yo-yo trong 30 Only. Đó là một vai tình nhân được vô số khán giả bàn tán sôi nổi, khiến cô ấy nổi tiếng hơn một số diễn viên chính khác. Cô ấy là Trang Duê, một đại diện của Đen Đỏ. Nếu bạn chưa xem các tác phẩm mới của Trang Duê, bạn có thể ngạc nhiên trước sự tương phản giữa vẻ ngoài cổ xưa và hiện đại cũng như sự đảo ngược trong bối cảnh nhân vật của cô ấy. Trong Brilliant Star, Wan Kê-chi do Trang Duê thủ vai là con gái của một chỉ huy quân sự. Lời nói và việc làm của cô đều đầy thẳng thắn, vui vẻ và có tinh thần hổ báo. Còn sự ngổ ngáo và hổ báo của Wan Kê-chi thì sao? Dù mặc trang phục màu đỏ, trang điểm và đeo phụ kiện tinh xảo, cô cũng không hề thua kém một nhóm cô gái xuất thân từ gia đình quý tộc. Tính cách và phong cách làm việc của cô hoàn toàn khác biệt. Tư thế ngồi táo bạo, thể hiện phong cách của một người chỉ huy quân sự. Đặc biệt, cái miệng dày và chắc, mùi xỉ lớn của cô đã tạo ra cảm giác tương phản vô cùng tuyệt vời. Vào ngày sinh nhật của công chúa, anh ta đứng lên và nói chuyện chính trực, sát cánh chiến đấu với Chen Sao Sang chống lại nhiều phụ nữ thuộc gia đình quý tộc, rồi kiên quyết rời đi. Anh ấy kiên quyết tìm kiếm câu trả lời cho những nhận xét của người khác. Thái độ, hành động và lời nói của anh ấy đầy dũng khí như sư tử.
Khi Vương Lệnh và những người khác không may bị rơi xuống nước, họ hào hứng chạy tới cứu, sau đó nằm trên tảng đá, cười sảng khoái, không giấu được niềm vui và tự hào chút nào. Cảnh tượng này thực sự rất vui nhộn, khi biết có nhiều tiểu thư nhà danh tiếng đến thăm con trai đẹp trai của mình. Bà không giấu nổi sự bất mãn mà trực tiếp chỉ trích, trêu chọc họ. Hành động dứt khoát, không dính vào những chuyện vặt vãnh, muốn làm gì thì làm nấy. Kiểu năng lượng, hổ báo, thẳng thắn này khiến người ta rất thích. Quan Kichi là nhân vật duy nhất có phong cách và đặc điểm cá nhân độc đáo. Cô là người bạn thân nhất và người giám hộ của Cheng Sao Sang. Dù đang cãi nhau hay trò chuyện ban đêm trong boudoir, cô ấy có thể nói về quan điểm của mình trong việc lựa chọn bạn đời và thể hiện vẻ đẹp cũng như sự sang trọng của mình. Cô ấy vừa mạnh mẽ vừa dịu dàng, khiến mọi người phải lòng cô ấy và rất được người hâm mộ yêu thích. Chang Duê đóng vai Wan Kechi, bắt đầu từ Lee Hyo-ryo trong Only 30. Mỗi nhân vật cô đóng đều có những nét tính cách độc đáo. Trong Only 30, nhân vật Lee Hyo-ryo bị ghét đến thế. Đó là bởi vì cô ấy thể hiện rõ ràng thuộc tính trà xanh, bề ngoài trông ngây thơ và vô hại nhưng thực chất lại rất mưu mô và giỏi dùng thủ đoạn để thao túng nam chính. Chang Duê có ngoại hình vượt trội, ngoại hình ưa nhìn, lông mày sắc sảo và đôi mắt quyến rũ. Điều này cho thấy Lee Hyo-ryo có ý thức thay thế mạnh mẽ và cả hai rất hợp nhau. Sự tương phản mạnh mẽ giữa bông hoa nhỏ màu trắng ngây thơ và kẻ thứ ba mờ ám khiến khán giả nhìn thoáng qua đã nhớ đến cô. Đồng thời kỹ năng diễn xuất bùng nổ của cô đã được công nhận rộng rãi. Nữ đệ tử đến Hoàng gia là lần hợp tác đầu tiên giữa Chang Duê và Triệu Lộ Tư. Đây cũng là bộ phim cổ trang đầu tiên sau bộ phim Đình Đám, thậm chí còn bắt mắt hơn. Khuôn mặt của Trương Nguyệt tự nhiên phù hợp với trang phục cổ xưa. Cô luôn mang đến cho người nhìn cảm giác thanh tú, mềm mại, rất phù hợp với phong cách cổ xưa và quyến rũ. Nhân vật của Song Ji-in cũng là một người nói nhanh, tính tình vô tư, thỉnh thoảng khiến người ta bật cười. Mặc dù cái kết đáng tiếc nhưng nhân vật này có những nét đặc biệt và rất đáng yêu, thậm chí còn mang đến cho Chang Duê một sự hiểu biết mới về cô. Màn trình diễn của Trương Nguyệt trong Xin chào, thưa bệ hạ đã thể hiện một cách sống động phẩm giá và trí tuệ, thật ấn tượng. Được bao quanh bởi The Legend of the Shark và Let's Try the Wool. Bộ phim cổ trang này dựa trên cốt truyện tình yêu đơn giản, không cầu thả và quá ngọt ngào. Cùng với sự nổi tiếng khi được phát sóng trong vòng 1 tuần, nó đã thành công nổi bật và trở thành chú ngựa ô trong thời gian đó. Hình tượng Su Si-jin do Chang Duê tạo ra trong vở không chỉ là người hiểu biết sâu sắc mà còn có tấm lòng nhạy cảm, cách cư xử rộng lượng và đầy sự tu dưỡng sâu sắc trong từng cử chỉ. Hình ảnh một nữ quan chức cần cù, cầu tiến do cô tạo dựng được khán giả vô cùng yêu mến. Cách diễn giải của Trương Nguyệt vừa phải, thể hiện thế giới nội tâm của nhân vật một cách sống động, các chi tiết được xử lý tốt và tỉ mỉ khiến hình tượng nhân vật ăn sâu vào lòng người. Trong số rất nhiều vai diễn của cô, các nhân vật của cô đều được yêu mến và quyến rũ. Kỹ năng diễn xuất của Chang Duê chắc chắn rất
căng thẳng và tạo hình nhân vật của cô cũng khá mạnh mẽ. Cô có thể thể hiện được vai tình nhân, khiến người ta phải nghiến răng nghiến lợi, cũng có thể thể hiện được hình ảnh một thiếu nữ thẳng thắn, táo bạo, thậm chí còn có thể thể hiện được hình ảnh một nữ quan thông minh, biết cư xử. Dù đóng vai nào, cô luôn có thể nắm bắt chính xác từng khoảnh khắc trước ống kính và mang đến cho khán giả những màn trình diễn thú vị nhất. Mặc dù Only 30 khiến Trương Nguyệt nổi tiếng chỉ sau một đêm, nhưng trong các bộ phim truyền hình cô tham gia, hầu hết các vai phụ của cô đều là vai phụ, thậm chí ít đóng hơn nhiều diễn viên nổi tiếng chỉ sau một đêm. Cô chưa bao giờ đảm nhận vai chính. Nữ diễn viên chính kịch hoặc phim truyền hình đầu tiên. Ngoại hình và kỹ năng diễn xuất của Trang Duy đều được đánh giá cao. Những đạo diễn như Lưu Khải Ca cũng công nhận khả năng diễn xuất của cô, cho thấy không nên đánh giá thấp sức mạnh của cô. Có lẽ chưa có bộ phim truyền hình nào có nhân vật nữ chính. Có lẽ điều này có liên quan gì đó đến kế hoạch phát triển của Trang Duy. Đánh giá từ các tác phẩm của cô, họ đều là những kiểu nhân vật khác nhau với phong cách khác nhau. Sau cú hit, Trang Duy lựa chọn tiếp tục trau dồi bản thân, nâng cao kỹ năng diễn xuất và sức mạnh để nâng cao giới hạn phát triển trong tương lai, thay vì chỉ dựa vào độ nổi tiếng của nhân vật và những tác phẩm quay phim thiếu nội dung. Trang Duy chỉ còn một bộ phim truyền hình được phát sóng, The Beautiful City, trong đó cô đóng vai nữ chính thứ hai, mặc dù việc quảng bá các bộ phim phụ đã làm phong phú thêm hình ảnh nhân vật của cô. Tuy nhiên, trong các tài liệu được phát hành chính thức, ngoại hình của Trang Duy rất bắt mắt. Diễn xuất của cô bộc lộ phong cách của Trang mạnh mẽ, khiến nhân vật của cô rất có thể trở thành nhân vật được khán giả yêu thích. Tuy nhiên, do những sự kiện gần đây xảy ra với nhân vật nữ chính trong vở kịch, tương lai của bộ phim đầy bất ổn. Trang Duy đã gây ra rất nhiều chủ đề và tranh cãi trong sự nghiệp diễn xuất của mình, nhưng cô ấy đã dựa vào sức mạnh của chính mình để chứng minh giá trị của mình bằng những màn trình diễn của mình hết lần này đến lần khác và đã giành được tình cảm cũng như sự công nhận của khán giả. Cô ấy xứng đáng được chúng ta đánh giá cao. Bạn đã nhận ra Lim Yo-yo chưa? Bạn đánh giá thế nào về màn trình diễn của Trang Duy? Sashi Honyu của One Kichi có khiến bạn cười sảng khoái và rất thích không?